Xin mến chào quý cô chú anh chị và các bạn. Hôm qua mình có đọc được một bản tin nói về là một cái lời chia sẻ của một bác sĩ đang làm việc tại Ý trước khi qua đời. Ông biết rằng ông sẽ qua đời và đương nhiên không vì vậy ông mới viết một cái tâm thư chia sẻ. Trong đó có một cái mà mình thấy rằng là nghe đau đến nỗi là đau lòng ở các anh chị. Tại một cái quốc gia mà được gọi là có một cái gọi là cái fantasy, cuộc sống rất là fantasy các anh chị, là một quốc gia văn minh như vậy. Chào Nguyễn Minh Quang. Một quốc gia văn minh như vậy nhưng lại bác sĩ này dùng một cái khẩu trang tới 1 tuần mới được thay đổi đó anh chị. Và đương nhiên trước đó chúng ta cũng có rất là nhiều vấn nạn về vấn đề kỳ thị chủng tộc, kỳ thị những người đeo khẩu trang, người ta gọi là có một cái gọi là anti mask, cái là những ai mà đeo mặt nạ là người ta gọi là khẩu trang đó, thì những cái hộ đó là ai mà đeo là họ tấn công và họ rất kỳ thị, họ xa lánh liền các anh chị. Đó là cái thực tế, thực sự là đó là một thực tế. Thì trước khi Phát Huy chia sẻ đến các anh chị vì sao và cái văn hóa khẩu trang nó làm thay đổi cái tình hình châu Âu như vậy, thì Phát Huy xin đọc điểm lại thông tin của một ngày cuối ngày các anh chị. Đây là gần cuối ngày rồi, sẽ như thế nào Rồi lướt qua tưởng Trung Quốc nha, tưởng Trung Quốc rằng là đã sau 2 ngày không có phát sinh một ca lây nhiễm nào mới, thì hôm nay là bùng phát lên khủng khiếp, lại là 8 lên là 41 ca. Các anh chị phát hiện thêm 41 ca là bắt đầu là Trung Quốc quay lại, bắt đầu thời kỳ vòng xoay lại bắt đầu. Và đương nhiên thì lại số ca tử vong lại lên 7, không dừng ở câu đó nữa. Ôi chào Thanh Nguyên, cảm ơn những lời chia sẻ, những comment động viên của Thanh Nguyên rất nhiều ạ. Rồi quay lại Italia thì anh chị sẽ thấy rằng là rất là ngạc nhiên, vì hôm qua con số mà Phát Huy nhìn thấy đó là 3.450 mấy người thôi, nhưng bây giờ lại là lên 4.032 rồi các anh chị. Không chỉ vượt xa Trung Quốc ngưỡng là một vài trăm, mà lên con số hàng ngàn các anh chị, gần 1.000 người mất hơn so với Trung Quốc. Và đương nhiên cái con số này phải là đang đứng nhất thế giới về vấn đề là người chết do mắc bệnh M18 cộng này các anh chị. Và một sự khác biệt nữa, hôm nay các anh chị cũng sẽ dễ dàng nhìn thấy rằng là ở Tây Ban Nha đã tăng đột biến về trường hợp lây nhiễm, phải nói là đột biến trong những ngày vừa qua, đó chính là 3.355 ca mắc nhiễm mới. Và đương nhiên toàn thì chắc chắn là cao nhất luôn rồi các anh chị, 233 người chết mới vừa cập nhật. Đó là một cái dữ liệu một khủng khiếp. Và nếu mà ai mà sống trong cái tình cảnh này thì lúc đó anh chị mới thấy được giá trị của cái việc mà đeo khẩu trang là vấn đề mà lẫn một cái văn hóa mà của phương Tây và cái nước phương Tây, của nước phương Tây các anh chị. Đó, để đẩy cái cao trào của bệnh dịch lên rất là cao. Rồi tiếp tục Iran là một khủng khiếp nữa các anh chị. Mặc dù là Iran sâu nhưng mà giờ cái ca tử vong là hơn Tây Ban Nha là 1.500 rồi, và có số lượng người chết đứng thứ nhì so với Tây Ban Nha. Là bây giờ hiện tại là số lượng người mới mất trong ngày hôm nay là dường như là Tây Ban Nha đứng nhất và Iran là đứng nhì, xếp bảng là hàng trăm, 3 con số rồi các anh chị. Đó, mình để cho thấy rằng là hiện tại Tây Ban Nha, Ý, Đức đều tất cả đỏ lè đã lét hết. Mỹ cũng vậy, Korea, Scotland, đó, beyond Australia, Norway, tất cả đều đã có những cái màu đỏ hiển thị về số ca tử vong cũng như số ca mắc nhiễm mới. Đó, rồi đó là những gì Phát Huy vừa mới có dịch thống kê một tí xíu thôi về những gì mà thực trạng diễn ra ở trên thế giới.
Vậy quay lại vấn đề về khẩu trang, một cái văn hóa khẩu trang dường như không có tồn tại ở những nước phương Tây, châu Âu các anh chị. Họ quan niệm là khẩu trang là chỉ dành cho những bác sĩ, những người làm trong ngành y tế, và những người mắc bệnh cần phải bảo vệ cộng đồng. Phải ý thức của họ là cái người đeo khẩu trang là cái người phải bảo vệ cộng đồng, cho nên họ phải đeo khẩu trang vì là những người mắc bệnh. Cho nên cái văn hóa ngược lại với những văn hóa của châu Á các anh chị, thì các anh chị thấy ở khẩu chắc là bụi chứ không phải là hình. Theo mình nghĩ là cái bụi. Những cái nước phát triển như Việt Nam, đang phát triển như Việt Nam, là những nước mà có sự ô nhiễm rất là cao. Đương nhiên chắc chắn anh chị lật ra về cái bản đồ khí hậu thay đổi biến đổi, trong đó có Việt Nam. Thì đương nhiên thì cái việc mà bảo vệ mình khẩu trang trước những cái biến đổi khí hậu và sự ô nhiễm là điều cần thiết. Cho nên người Việt Nam tập quen cái tập tính là đeo khẩu trang các anh chị, đi ra ngoài đường, chứ không phải là tránh dịch. Và đương nhiên cái phản xạ này dường như đã trở thành quen, cho nên khi mà có dịch đến thì nó cũng đồng nghĩa với việc là chỉ cẩn thận hơn một chút xíu về cách để mà làm sao để khi tiếp xúc với khẩu trang, tiếp xúc với cái người lạ. Cho nên một khi mà mình có du nhập cái văn hóa đó qua phương Tây, họ xem nó như là mình trở thành là giống như là người lây nhiễm cho họ. Họ sợ những người đeo khẩu trang đó, và đương nhiên họ rất là thờ ơ với cái việc mà lây nhiễm cộng đồng, bùng phát từ cộng đồng. Và cái hậu quả bây giờ là anh chị thấy gì rồi đó. Phát Huy vừa mới thống kê cho anh chị thấy rồi đó, con số nó lên một cách chóng mặt và dường như tê liệt hoàn toàn hệ thống y tế của các nước phương Tây. Và đặc biệt nhất mà cho thấy bây giờ một cái cảnh hỗn độn bây giờ, nhất là ở Ý, nhiều nhà thờ đã trở thành nơi nhà an táng, nhà chứa xác bệnh nhân. Thực sự là quá là khủng khiếp. Nếu anh chị cập nhật được những cái thông tin nó như vậy, cũng là kiếp một con người, nhưng mà đâu đó ở trên thế giới này vẫn phải chấp nhận cái cảnh mà mất mát hàng loạt như vậy các anh chị. Không biết mình cũng chưa thực sự chứng kiến cái cảnh mà nếu mà mất như vậy thì việc mà thân nhân cũng không được, theo Pháp Huy nghĩ là chắc là không bao giờ có cơ hội để mà đưa tiễn cái linh hồn này đâu. Và cũng không bao giờ có cái vụ mà đến viếng như cái kiểu mà trước đây người phương Tây hay áp dụng, cái hạn như đặt cái quan tài tại nhà hoàng, xong rồi mọi người đến viếng vài ngày sau đó rồi là cái linh cữu đó sẽ được đi hỏa táng hay là thủy táng hay là ABC chôn cất gì đâu, là địa táng đó. Thì tất cả những cái dạng đó thì bây giờ hiện tại không còn xuất hiện ở tại Ý nữa các anh chị. Nhưng mà nó chỉ có là đến đó nhận xác, ghi tên và thiêu thôi. Đến nỗi mà phải dùng kẻ quân đội để Tây Ban Nha đã dùng kẻ quân đội để vận chuyển xác đó. Vậy thì những cái gì mà chúng ta đang chứng kiến dường như nó đã không có xảy ra trước đây, mà nhìn cho cùng nó cũng chỉ là sự thờ ơ trước. Cái văn hóa nó dẫn đến cái sự thờ ơ. Và đương nhiên cái mà kết quả bây giờ là có thể không phải là Pháp Huy nó gọi là một cách chủ quan, có thể là nhìn một góc độ đó thì cái văn hóa nó cũng tạo ra một cái thói quen, và đương nhiên nó cũng tạo ra cái kết quả, cũng đóng góp vào cái kết quả bùng phát dịch một cách không kiểm soát được các anh chị. Nói đi thì cũng nói lại là nếu mà ý thức của người dân nói về khẩu trang không thôi thì nó cũng mang tính là cái ý thức về cộng đồng. Nhưng mà theo Pháp Huy biết thì những người phương Tây họ ý thức cộng đồng rất là cao đó. Nhưng
có thể là cái việc này nó lại kết hợp với một cái chủ quan nữa, đó là dịch cúm hiện tại đang hoành hành ở châu Âu. Những dạng Ý, như là gọi là bây giờ Ý đang là thời kỳ cúm mùa các anh chị, mùa cúm cũng giống như ở Mỹ vậy đó, cho nên cũng là một cái sự nhầm lẫn giữa cái căn bệnh và khiến người ta phải trì hoãn. Người ta cho rằng cái đó là căn bệnh cúm mùa thì họ điều trị theo cái phương pháp như vậy, và một số cái bước quan trọng họ đã bỏ qua cái thời điểm vàng, có nghĩa là thời điểm mà con virus này nó cư trú tại nơi cuống họng của mình. Thời điểm này cực kỳ thời điểm vàng để giúp các anh chị thoát va hay là bị xâm lấn. Ở đây sự xâm lấn của con virus này nó mất ít nhất từ 5 đến 6 ngày các anh chị, thì nó mới xâm lấn xuống được xuống tới phổi, và nó phát xâm lấn mới bắt đầu bùng phát. Thì vậy những gì mà nó đang ở chỗ này mình thường bỏ qua và nhầm lẫn dạng cúm, hay là mình quên đi cái việc mà cho nó khỏi ở vị trí này. Khi mà nó xâm lược vào tế bào thì cái việc mà xúc cổ họng cũng là một cái để mà ngăn chặn được. Nước muối không phải là cái để mà giết vi khuẩn, nhưng mà nước muối là cái chỗ để tạo ra môi trường kiềm các anh chị, để hạn chế cái con virus này nó hoạt động, nó tấn công vào các tế bào, và đương nhiên nó sẽ tìm cách bảo vệ trong cái môi trường kiềm. Vì vậy cho nên mình đủ thời gian, kéo lượng thời gian ra để khỏi cơ thể mình, nó khỏi hệ bạch hạch, nó khỏi bị bao vây, và nó đủ thời gian để tấn công cái hệ miễn dịch mình, có đủ thời gian để tấn công con virus này. Còn nếu mà chúng ta bỏ qua cái thời gian vàng chỗ đây thì cái việc khi nó xâm lấn xuống tới phổi rồi thì là mình khó tiếp cận nó lắm các anh chị. Vì nó ở trên cổ họng thì nó đương nhiên nó ở trong vùng cơ, và nếu mình dùng nước mình tống đẩy nó trong cái môi trường nước ấm cũng là một cách để mà đẩy nó vào cái dạ dày, và có thể dùng cái acid ở dạ dày có thể tiêu diệt nó được. Ở môi trường kiềm là con virus này bó tay, nó không phát triển. Nó có hai môi trường, đó là môi trường nhiệt và môi trường kiềm, là hai cái mà CDC công nhận rằng con virus này nó sẽ bị hạn chế, nó sẽ bị kiểm soát, nó sẽ không phát tán mạnh mẽ được nếu nó rơi vào hai môi trường này. Vậy đương nhiên chúng ta đang có cơ địa, chúng ta đang có một cái nhiệt độ là 37 độ, là cơ hơi ấm. Có những người có thể luyện lên được cái năng lượng là có thể lên đến 39-40 độ, mà không phải là vấn đề là cơ thể do vấn đề là phát sinh virus, nhưng mà người ta tích tụ được năng lượng các anh chị. Những người luyện những cái bài thuyền có thể tạo ra được năng lượng cho cơ thể ở những cái vùng mà họ thiền định được, hay vậy. Cho nên họ có thể dùng nhiệt để áp tải vô khu vực này để mà có thể làm cho con virus nó bị ngăn chặn. Họ dùng những người rất là giỏi, họ thể vận công được để mà họ có thể điều chỉnh cái nhiệt độ ở tầm vùng độ đó có nóng lên. Có những người họ dùng bàn tay của họ đẩy một cái là có thể cháy được tờ giấy luôn các anh chị, hay là rờ vô cái là mình giật điện, hay là rờ cái mình cảm giác như là nóng, rất là nóng đó, thì họ có thể điều tiết được cái năng lượng đó ở một vị trí nào đó trong cơ thể của họ. Vì vậy cho nên cái chỗ này là cái thời điểm vàng nhất của cơ thể. Chúng ta có thể tấn công bằng những cái phương pháp gọi là cơ học dẫn đến gọi là phương pháp môi trường được. Còn khi nó đã tấn công sâu vào với phổi thì việc chúng ta làm là một điều cực kỳ khó. Mình không thể vận nước vô phổi được các anh chị Vì vậy cho nên là rất khó. Và thường những người Tây Âu sẽ bỏ qua cái gọi là cái thời điểm vàng của con virus, có thể tấn công được con virus. Đó là lý do vì sao mà khi mà giật mình thì nó đã muộn rồi. Khi mà có những dấu hiệu đau họng, rồi mệt mỏi, rồi ho khan rồi đó, thì nó đã là dấu hiệu muộn các anh chị. Nó đã tấn công và xâm lấn vô các cái tế bào rồi, thì lúc đó nó đã làm ổ được rồi. Thì việc mà ngăn chặn nó lại khó hơn rất là nhiều. Đó, Pháp Huy chia sẻ đến các anh chị những cái thông tin mà có thể là chỉ cần một cái ý thức về văn hóa
về cái khẩu trang, hay là gọi là văn hóa khẩu trang, nó sẽ làm thay đổi tình trạng đất nước, thay đổi tình trạng cả một vùng, cả một những lục địa. Các anh chị thấy đó, châu Âu, Italia, Tây Ban Nha, Đức, Pháp là những quốc gia phải gọi là như một hồi chuông cảnh tỉnh cho chúng ta để ý thức việc mà dùng khẩu trang như thế nào là phù hợp, và đương nhiên không còn có kỳ thị khẩu trang đó. Cảm ơn các anh chị đã theo dõi cái buổi chia sẻ của Pháp Huy. Xin chào Julie Marie ha, xin chào. Cảm ơn các anh chị đã theo dõi cái buổi chia sẻ của Pháp Huy về thông tin tình hình những quốc gia trên toàn thế giới về đang đối diện với các cơn đại dịch này. Rất mong các anh chị cho Pháp Huy những comment để nó cũng là cách thông báo đến Pháp Huy. Có thể những cái thông tin Pháp Huy chưa cập nhật kịp thì cũng anh chị góp ý để cho Pháp Huy có thể là một trong những cái mà giúp cho Pháp Huy phát triển tiếp theo. Và trong đó rất cảm ơn các anh chị. Hẹn gặp lại các anh chị buổi chia sẻ tiếp theo của Pháp Huy trên kênh Hello Sài Gòn.